lên bà. Định lấy chuyện buồn ra mà tổ chức live giờ số đây hả? Băng rôn có treo hình hai đứa nha. Ai biết đâu, tự nhiên về trường cái hăng máu, ai biết đâu. Hăng máu cái gì hả? Người đàn bà bội bạc là bà đó. Nè, ông đừng có nói người đàn bà bội bạc là tôi. Chính ông mới là người đàn bà bội bạc. Ấy lộn, chính ông mới là người đàn ông bội bạc. Ngày xưa tại sao ông bỏ tôi đi? Ông không còn giữ lại những cái kỷ niệm ngày xưa của tụi mình nữa. Cái mặt của ông kìa, nhìn đi, xấu bền lâu, kết cấu ổn định, trường tồn vĩnh tuổi thời gian. Ta nói sông có thể cạn, núi có thể mòn, nhưng nhan sắc của ông đời đời vẫn xấu. Trời đất ơi, không chịu nổi nữa. Còn bà thì sao hả? Bà xấu gian danh bốn bể, xấu rạng rỡ non sông, xấu banh nhà lòng chợ. Nói chung bà xấu ma hú. Bà nhìn đi, bà nhìn kia, nhìn kia, nhìn kia. Tôi phải má bà, tôi còn hú nữa đó. Trời đất ơi, nghĩ là sao vậy? Nè, tôi phải ra đây để ngồi nghe ông chửi tôi đâu nha, ông chửi phải tôi nha. Mấy chục năm trời gặp lại ông không muốn nói được một lời yêu thương với tôi. Nếu ông không thương tôi nữa thì thôi, chia tay đi về. Xin lỗi bà Hà, cái tướng mắm như bà đó không ai thèm yêu bà ngoài tôi đâu. Mới nói gì vậy cha già? Tôi nói cái tướng mắm như bà không ai thèm thương đâu. Mới nói gì vậy? Tôi nói cái tướng mắm như bà không ai thèm thương. Tao chưa nói hết ý á, tao chưa nói hết ý á. Mà nói gì nói lại ơi. Nói lại cái câu đó rồi. Nên nói lại cái câu sao á. Câu sao hả? Câu sao nãy nghe câu sao á. Chỉ có tôi thương bà thôi. Nói công mà không chịu. Xin lỗi bà mắc cỡ chứ bộ. Bước ra đây coi. Tôi muốn nghe lại câu nãy mới nói với tôi. Chỉ có tôi thương bà thôi. Tôi muốn nghe câu nãy. Chỉ có tôi thương bà thôi. Tôi thương bà thôi. Rồi lên xe về Sài Gòn luôn. Trời ơi, cái nết nó không bỏ. Hồi xưa cũng tỏ tình với bà xong á, bà cũng bà nhảy xuống sông chết luôn. Bà trâu dạt mấy chục năm nay, giờ mới gặp lại đây. Bà còn muốn đi đâu nữa? Lại đây.